on, new orders. Oof. Oof. This is whipped Oregon. I need butter, a condensed milk, mixed nuts, and Kataifi. Đổ vào đây là sợi bột mì, người ta đã lấy sợi sẵn, sau đó mình sẽ cho trộn thọ. Unless your YouTube video of eating the fruit. It's not durian, it's cactus pear. That durian was You don't- $108, dude. No, durian? Did you want durian or cactus pear, the red one? Cactus pear. Oh. The title, how it named, don't see the name. Yo, wait! Stop talking like that. I'm recording. What's that? I'm recording. Oh, you better cut that out. I just leave it for the honest. Hello, Reagan. Here's Loda. What? Bean sprout. There you go. Right there. Any bean sprout or any cold puff? Chop chop. Shut up. Finish order and then go do whatever you do. Yeah. No business you got it. People don't like waiting the house anymore. Đó, mình sẽ cho tương cộng vào đây. Nó sẽ thành một cái đủ tương thọ nhỉ. Tí nữa nếu mà chưa ngọt mình có thể rắc thêm đường bột ở trên. Sau đó trước hết là mình sẽ rải, đầu tiên là mình rải một lớp sợi bột mì để người ta ấy sợi sẵn. Đây là món tráng miệng của người Trung Đông. Đấy, cho nên là sau một lớp mà bột mì sợi, sau đó mình đổ bơ lên trên. Sau đó mình sẽ cho xương thọ vào. Xương thọ là họ tự chế ra nó. And then mình sẽ cho cái mixed nuts này vào. Mixed nuts này thì có lẽ mình sẽ không cho cái quả này. Quả này nó sẽ chua. Không sao đâu. Cho vào. Oh, give me a whole bit. There's a bit on the right side. Oh, scared me. Mình cho quả khô vào đây, một hạt, hai hạt khô vào đây. Đấy, đấy là kiểu Trung Đông người ta làm như thế. Và thêm một chút ít, rồi giữ lại một ít thì mình cho lên trên cho nó đẹp. Yeah. Whoa, coffee. Rồi, sẽ được mình trải như thế này.
cho một lớp nữa lên trên nhưng mà mình cho làm ít thôi, ăn nhiều không ăn hết đâu. Rồi để mình đeo lên tay và mình cho vào thế tốt hơn. Đây cho như thế này thôi. Mà làm kia thì nó sẽ nhiều quá, thêm một lớp ở trên nữa sẽ nhiều quá, không ăn hết. Nó là một như thế này thôi. Nó là dưới và tầng trên là mì sợi nữa. Đây là sợi bột mì. Và đó ở giữa là sữa, bơ và các loại hạt. Đấy. Xuống như thế này. Mình được một chảo như thế này. Giờ mình sẽ cho lên để rán hai bên. Mình lật hai bên chảo và hai bên để nó xong cho whipped cream, cho whipped cream và whipped cream là gì nhỉ? Khoa sẽ cho whipped cream lên đây này, bánh kem gọi là kem của bánh gato. Đấy, kem này sẽ đổ whip cho lên, cho rất là nhiều whip lên.